Bài thơ Bàn tay cô giáo. Bàn tay cô giáo tết tóc cho em, về nhà mẹ khen tay cô đến khéo. Bàn tay cô giáo vá áo cho em, như tay chị cả, như tay mẹ hiền. Bàn tay cô giáo dạy em múa dẻo, hai bàn tay cô dạy em đến khéo. Cô dắt em đi trên đường tới lớp, đường đẹp quê hương, đường dài đất nước.